Là Có cái gì đấy đâu, có gì đâu. bán ở Hà Nội chứ. Hà Nội vô đi mua nó lên mạng nó tìm vô rồi. Hello anh em nhá. Hôm nay mình sẽ chế một con 4 bánh từ cái bộ này đây. Đây, mới tất cả các thứ lốp lắp này kia mình mua ve chai hết nhá. Mua củ hết nhá. Với cái đồ nhíp này. Đây, cái đồ này là mình mua củ hết nhá. Đây là vô lăng này. Vô lăng này nó còn cả công tắc đèn này kia này. Không biết có dùng được hay không. Đây mình sẽ gắn cục máy, đây là cục máy quay nhé anh em, máy quay nhưng mà mình chế số lùi rồi, mình đã chế số lùi vào trong này, hôm bữa mình có quay một lần nữa. Đây bộ càng A, cái này là bộ càng A mini ấy, mình chế thêm cái máy này rồi, mình chế cái máy này lỗ ốc 710 nhá, gắn vừa cái lốp này luôn. Rồi thôi bây giờ mình sẽ đi làm luôn nhá.
Đây mình sẽ dùng cái chữ L như này nhé. Đây nó bắt nó vào như này này, cố định chỗ này lại nhé, tới lui nó sẽ như này. Anh em kéo tới kéo lui nó sẽ kéo cái gần số này lên này. Bây giờ mình sẽ bắt thử anh em xem luôn này. Đây, bây giờ mình chỉ cần hàn cái cần lên đây là mình đẩy tới lui như này được nha. Đây này, tới lui này.
xong cái phần khung này nha bạn, cơ bản cũng gần xong hết rồi. Đây. Hôm nay mình sẽ tạm vỏ với lại sơn xiết nó lên vậy nhá. Đây mấy cái lốp này cũng mình sẽ sơn lại hết. Rồi bây giờ mình sẽ nổ thử nhá.